Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Wa, apa kabar? Semoga sehat-sehat selalu ya. Jangan lupa yang belum subscribe untuk subscribe-nya. Terima kasih sekali tentunya agar kita selalu bisa bersama tentunya ya. Terlepas dari ujung jarum. Terlepas dari ujung jarum, begitu gambaran timnas kita, perjalanan yang sangat mengharu biru ya, karena timnas kita di SEA Games harus kalah lawan Filipina dengan skor 1-0. Tim yang tidak pernah diunggulkan itu bisa menundukkan kita semua terkejut, dan kekalahan itu benar-benar bukan hanya sekedar kekalahan, tapi membawa timnas kita seperti tidak akan bisa melaju untuk ke babak berikutnya, karena harus melihat pertandingan antara Vietnam dan Malaysia. Jika mereka bermain mata dan akhirnya draw, maka habislah kita. Tapi alhamdulillah Vietnam tidak bermain mata, bahkan ada aura dendam setelah tim seniornya dikalahkan 4-0 oleh tim Malaysia, di mana para pemain Malaysia juga disanksi FIFA karena menaturalisasi yang tidak sebenarnya. Itu Vietnam benar-benar dendam membara, kelihatan sekali dalam pertandingan. Nanti sebentar lagi kita lihat ya, setelah ini ya. Vietnam menundukkan Malaysia dengan skor 2-0. Dan dengan itu timnas kita punya peluang untuk melaju ke babak semifinal dengan catatan menang besar nanti melawan Myanmar ya. Dan semoga bisa terjadi, timnas kita bisa menang atas Myanmar. Tentunya Indra Safri harus bekerja keras, tidak boleh santai-santai. Mauro Ziltra dan teman-teman harus bermain ngotot. Indra tidak boleh salah langkah lagi agar timnas kita melaju ke babak berikutnya. Dan ini momen Vietnam berhasil membuat gol perdana melawan Malaysia yang membuat timnas kita punya peluang untuk melaju ke semifinal. Kita lihat dulu. Bóng tìm đến đúng vị trí của Hiểu Minh và đây là pha lập công thứ 3 của Hiểu Minh dành cho U23 Việt Nam trong năm 2025. Cũng đã có được bàn thắng mở tỷ số trong cuộc đối đầu với Myanmar. Một khởi đầu rất thuận lợi cho cả hai đội tuyển U2 và đội tuyển nữ Việt Nam ở trong những trận đấu ngày hôm nay. Tuyệt vời với những người hâm mộ. 16 giờ bóng lăn và có lẽ là 17 giờ 50 chúng ta sẽ nghe phỏng vấn của các cầu thủ Việt Nam, những người giành chiến thắng trong các trận đấu. Nhưng vẫn cần phải giữ sự tập trung. Vừa rồi là một tình huống thoát xuống rất nguy hiểm của Sahaluddin Danish Hakimi. Bài đánh thẳng vào trung lộ và số 6 là người có pha băng xuống. Đó là đường chuyền vượt tuyến lên phía trên. Victor Lê đang di chuyển nhưng bóng đến chân của Đình Bắc. Đình Bắc đối diện với đội trưởng bên phía U22 Malaysia. Đình Bắc ơi, dứt điểm không vào. Trời ơi! Lần này thì Phạm Minh Quân đã là người ghi bàn để đặt tỷ số lên 2-0 dành cho các cầu thủ U22 Việt Nam. Đó chính là để trận mà U22 Việt Nam rất ưa thích. Phòng ngự, phản công nhanh và một lần nữa Đình Bắc tạo nên sự khác biệt với đường chuyền dòng cổ cho đồng đội của mình.
sắc và tạo ra sự đột biến cao của đội Bắc khi anh kéo bóng xuống sát được biên ngang để lôi kéo toàn bộ tuyến phòng ngự của Malaysia và kéo cả thủ môn của U23 Malaysia phải băng ra trước khi thực hiện đường chuyền ngược trở lại cho đồng đội dứt điểm. Và một phần may mắn cũng đã đứng về phía U23 Việt Nam ở tình huống này khi quả bóng đã bật vào chân của Salani đến ngay vị trí của Minh Phúc để thực hiện cú đẩy bóng vào lưới trống. Đội hình của U22 Malaysia không thực sự dâng cao ở trong tình huống này, nhưng Đình Bắc đã thực sự cho thấy sức trưởng và khả năng giữ thăng bằng cũng như kiểm soát và thực hiện đường chuyền quá tốt. Luar biasa Vietnam yang membuat kesempatan kita terbuka menemani Thailand, Vietnam dan juga Filipina ya, harus bersaing sama Malaysia dan Timor Leste menjadi peringkat runner up terbaik tentunya ya. Semoga bisa. Sekali lagi Indra Safri, ayo bekerja keras, kita semua mendukung. Terima kasih semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.